Triệu Lệ Dĩnh nói, nếu được làm lại từ đầu, cô ấy vẫn yêu Phùng Thiệu Phong. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về quãng thời gian từng gắn bó cùng Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh đã bất ngờ thốt lên một câu khiến hàng triệu khán giả rơi nước mắt, nếu được làm lại từ đầu, tôi vẫn sẽ yêu anh ấy. Câu nói ấy vang lên nhẹ nhàng, không khoa trương, không ồn ào, nhưng lại mang sức nặng tựa hàng nghìn ký ức ùa về. Nó giống như một nhát chạm khẽ vào trái tim người nghe, để rồi từng cảm xúc day dứt, thương nhớ và tiếc nuối bỗng dâng trào. Khán giả, truyền thông, thậm chí cả những người từng không tin vào chuyện tình của họ đều phải lặng đi vài giây, bởi câu trả lời này không phải lời đóng vai của một minh tinh trên màn ảnh, mà là lời nói thật của một người phụ nữ từng trải qua yêu thương, mất mát và thấu hiểu. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng thu hút sự chú ý đáng kể. Một ngày nọ, một phóng viên hỏi Triệu Lệ Dĩnh liệu cô ấy có còn yêu Phùng Thiệu Phong không? Câu trả lời của cô ấy thật bất ngờ, có. Lâm Canh Tân đứng bên cạnh cô ấy cười khúc khích CS, cô thật thà quá. Triệu Lệ Dĩnh đỏ mặt, cuộc hôn nhân của họ từng rất đáng ngưỡng mộ, nhưng nó không hề mà u hồng như một số người tưởng tượng. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ phải chăm sóc con trai mà còn phải đối mặt với sự non nớt và những cơn bộc phát cảm xúc của Phùng Thiệu Phong. Mặc dù Phùng Thiệu Phong rất chu đáo, nhưng những rắc rối trong hôn nhân là điều không thể tránh khỏi. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, rời khỏi dinh thự nhà họ Phùng và bắt đầu một cuộc sống mới. Thay vì thụ động sau khi ly hôn, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh ngày càng sôi động. Kỹ năng diễn xuất của cô được công nhận và sự tự tin của cô ngày càng tăng lên. Cô hiểu rằng TINS yêu đích thực rất hiếm, trong khi TNS yêu đích thực là trở thành một bậc thầy về cảm xúc, sở hữu khả năng yêu thương, niềm vui và hạnh phúc sâu sắc. Sự trong sáng và rạng rỡ của Triệu Lệ Dĩnh đặt ra câu hỏi, liệu GNS thời gian đã thổi hồn vào người phụ nữ, hay CSINS trải nghiệm đã thay đổi diện mạo định sẵn của họ? Chính trải nghiệm của Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh rằng nét quyến rũ của người phụ nữ chính là sức hút vĩnh cửu và vô biên. Hãy làm chủ cảm xúc, ngày càng quyến rũ hơn, và bạn cũng có thể sống một cuộc đời rực rỡ. Để hiểu được câu nói ấy, ta phải nhìn lại hành trình mà Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng trải qua. Ngày đầu gặp gỡ trên phim trường, họ chưa phải là người tình màn ảnh, chỉ đơn giản là hai diễn viên cùng chung nhịp thở của nghệ thuật, cùng đắm mình trong những cảnh quay dài hàng chục giờ đồng hồ. Trong bối cảnh ánh đèn chói lóa, giữa những câu thoại dở dang, một sự đồng cảm lặng lẽ đã chớm nở. Phùng Thiệu Phong từng kể cô ấy là người phụ nữ rất khác biệt, vừa ngây thơ lại vừa mạnh mẽ. Tôi không biết từ khi nào, nhưng chỉ cần nhìn thấy cô ấy mỉm cười, cả ngày của tôi như sáng bừng lên. Còn Triệu Lệ Dĩnh, lúc ấy vẫn còn là một diễn viên miệt mài đi lên từ vai quần chúng, lại bị cuốn hút bởi sự tinh tế và quan tâm của anh. Giữa những khung cảnh phim giả tình thật, họ yêu nhau từ lúc nào chẳng rõ, chỉ biết rằng trái tim đã lặng lẽ trao nhau. Sau nhiều năm âm thầm gắn bó, họ bất ngờ tuyên bố kết hôn. Tin tức này khi ấy khiến cả làng giải trí chấn động. Người hâm mộ gọi họ là cặp đôi vàng, ngưỡng mộ vì một tình yêu tưởng chừng lặng lẽ lại kết thúc bằng một đám cưới ngọt ngào. Họ có một con trai đáng yêu, cậu bé chính là minh chứng sống động nhất cho tình yêu từng cháy bỏng. Những khoảnh khắc cả ba bên nhau, những nụ cười rạng rỡ của Lệ Dĩnh bên Thiệu Phong từng là hình ảnh đẹp khiến khán giả tin vào tình yêu thật sự giữa showbiz đầy thị phi. Nhưng rồi, hôn nhân không chỉ là câu chuyện của yêu thương, nó còn có trách nhiệm, áp lực, khoảng cách và vô vàn thử thách. Những mâu thuẫn dần xuất hiện, những tin đồn bủa vây, khiến tình cảm lung lay. Và cuối cùng, họ chọn cách chia tay, không ai biết chính xác lý do, nhưng có thể đoán rằng giữa một người phụ nữ mạnh mẽ như Triệu Lệ Dĩnh và một người đàn ông sống trong ánh hào quang như Phùng Thiệu Phong, những khác biệt về lối sống và quan niệm đã khiến khoảng cách ngày một xa. Dù vậy, Phong từng lần nhắc lại, cả hai chưa bao giờ dùng những lời nặng nề về nhau. Thay vào đó, họ đều nói bằng sự tôn trọng, thậm chí dịu dàng. Điều ấy càng chứng minh, tình yêu chưa bao giờ biến mất, chỉ là họ buộc phải rời xa. Và rồi, câu nói, nếu được làm lại từ đầu, tôi vẫn sẽ yêu anh ấy, như một lời thú nhận muộn màng, nhưng đầy chân thành. Nó không chỉ cho thấy tình yêu từng tồn tại mãnh liệt đến mức nào, mà còn hé lộ rằng, dù đã bước qua chia ly, tình cảm trong lòng cô vẫn nguyên vẹn. Triệu Lệ Dĩnh không nói, nếu được làm lại, tôi sẽ chọn khác đi, mà ngược lại, cô khẳng định mình vẫn sẽ yêu anh ấy, bất chấp kết cục là đổ vỡ. Điều này chứng minh rằng, với cô, tình yêu với Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ là sai lầm. Nó là kỷ niệm đẹp nhất, là thanh xuân đáng giá nhất. Người ta nói rằng sau khi biết câu trả lời này, Phùng Thiệu Phong đã im lặng rất lâu. Anh không vội phản hồi, không vội đưa ra bình luận, bởi trong lòng chắc hẳn cũng đang dậy sóng. Có nguồn tin cho rằng, trong một buổi gặp gỡ riêng, anh đã nói nhỏ với một người bạn, cô ấy nói vậy, thật ra cũng chính là điều tôi muốn nói bấy lâu nay. Nếu điều này là thật, thì rõ ràng tình cảm ấy chưa bao giờ chấm dứt, chỉ là cả hai chưa tìm được lối đi chung sau những biến cố.
Khi câu nói được lan truyền trên mạng xã hội, hàng triệu bình luận đã xuất hiện, yêu một người đến mức dù chia tay vẫn không hối hận, đó mới là tình yêu thật sự, mong hai anh chị có thể một lần nữa thử lại, vì con trai, vì chính tình yêu của mình. Câu nói này làm tôi khóc cả đêm, có lẽ tình yêu đẹp nhất chính là yêu hết mình, dù kết cục ra sao cũng không hối tiếc. Khán giả cảm thấy, trong thế giới đầy giả tạo của showbiz, câu nói ấy giống như một viên ngọc sáng, một lời thổ lộ thật đến mức không thể che giấu. Từ sau câu trả lời, tin đồn về việc tái hợp lại một lần nữa dấy lên. Nhiều người tin rằng, khi hai trái tim vẫn còn tình cảm, khi họ vẫn dành cho nhau sự tôn trọng và thương nhớ, thì chuyện trở về bên nhau là điều không thể loại trừ. Hình ảnh gia đình ba người bên nhau trong những chuyến đi chơi hiếm hoi lại càng củng cố niềm tin ấy, bởi với cả hai, con trai chính là sợi dây gắn kết bền chặt, là lý do để họ tiếp tục gặp gỡ, tiếp tục quan tâm đến nhau. Triệu Lệ Dĩnh nói, nếu được làm lại từ đầu, tôi vẫn sẽ yêu anh ấy. Câu nói ấy không chỉ dành cho Phùng Thiệu Phong mà còn là thông điệp gửi đến tất cả những ai từng yêu, từng tổn thương. Tình yêu thật sự không đo bằng kết quả, mà đo bằng cách ta đã yêu trọn vẹn thế nào. Ngay cả khi chia ly, nếu trái tim vẫn còn biết ơn những ngày đã qua, thì tình yêu ấy mãi mãi đáng trân trọng. Với khán giả, câu nói ấy giống như một cánh cửa mở ra hy vọng một ngày nào đó, họ có thể thấy Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại sánh bước bên nhau, không chỉ trên sân khấu, mà còn trong chính cuộc đời thật. Không lâu sau buổi phỏng vấn ấy, cả làng giải trí lại một lần nữa chấn động khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng xuất hiện tại một sự kiện từ thiện lớn ở Bắc Kinh. Ban tổ chức không hề sắp xếp để họ đứng cạnh nhau, nhưng định mệnh dường như đã an bài. Khi bước vào hội trường, ống kính máy quay vô tình bắt chọn khoảnh khắc ánh mắt của họ chạm nhau. Khoảnh khắc ấy ngắn ngủi, chỉ vài giây thôi, nhưng đủ để hàng nghìn con tim khán giả phải thổn thức. Triệu Lệ Dĩnh thoáng ngập ngừng, còn Phùng Thiệu Phong thì khẽ mỉm cười, như muốn nói, anh đã nghe câu nói ấy rồi. Khi chương trình kết thúc, không ai ngờ rằng cả hai đã gặp nhau trong phòng nghỉ nhỏ sau sân khấu, không có ánh đèn flash, không có khán giả ồn ào, chỉ có hai người hai trái tim từng gắn bó. Phùng Thiệu Phong chậm rãi mở lời, anh không nghĩ em sẽ nói câu đó trước công chúng, nhưng cảm ơn em, bởi vì thật ra, nếu được làm lại từ đầu, anh cũng vẫn sẽ chọn em. Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu, giọng cô run run, em không hối hận, chỉ là lúc ấy chúng ta không đủ mạnh mẽ để vượt qua những thử thách. Căn phòng trở nên im lặng, chỉ còn lại tiếng thở dài của cả hai. Đó là khoảnh khắc mà dường như mọi nỗi đau quá khứ đều được phơi bày. Khi ngồi cạnh nhau, họ cùng nhớ lại những ngày xưa, là ngày đầu tiên cả hai cùng ngồi trên bậc thềm phim trường, chia nhau hộp cơm đơn giản, là lần Phùng Thiệu Phong lén đưa ô che cho Lệ Dĩnh dưới cơn mưa tầm tã, là khoảnh khắc họ cùng ôm con trai trong vòng tay, nghe tiếng bé cười giòn tan. Những ký ức ấy khiến mắt Lệ Dĩnh nhòe đi, cô khẽ nói, có lẽ tình yêu của chúng ta chưa bao giờ biến mất. Dù cả hai không trực tiếp nói ra chuyện tái hợp, nhưng trong ánh mắt họ, người ta cảm nhận được một lời hứa ngầm, sẽ thử lại, nếu thời gian cho phép, nếu trái tim còn nguyên vẹn. Tin đồn về cuộc gặp gỡ này nhanh chóng lan truyền, mạng xã hội bùng nổ với hàng triệu bình luận, khán giả một lần nữa hy vọng vào cái kết đẹp cho câu chuyện tình nhiều sóng gió này. Trong những ngày tiếp theo, paparazzi bắt gặp hình ảnh cả ba Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai cùng đi ăn tối, dù không nắm tay, không trao nhau cử chỉ thân mật, nhưng chỉ cần ngồi cạnh nhau thôi cũng đủ khiến công chúng xúc động. Cậu bé ngồi giữa, hồn nhiên cười nói, trở thành sợi dây vô hình kéo bố mẹ xích lại gần. Người ta tin rằng chỉ cần còn con trai thì tình yêu của họ vẫn có cơ hội nảy nở lần nữa. Câu nói nếu được làm lại từ đầu, tôi vẫn yêu anh ấy, không chỉ là một lời thổ lộ cá nhân, nó đã trở thành biểu tượng của một tình yêu đẹp, một tình yêu dù đổ vỡ nhưng vẫn đầy chân thành. Nhiều người hâm mộ chia sẻ, có lẽ trong cuộc đời, quan trọng không phải là kết quả, mà là việc ta đã từng yêu hết lòng. Nghe câu nói ấy, tôi tin rằng tình yêu thật sự vẫn tồn tại trong showbiz, và cũng có không ít người lặng lẽ cầu mong một ngày họ sẽ lại về bên nhau, vì chính tình yêu ấy xứng đáng được trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh đã nói câu ấy bằng tất cả sự dũng cảm và chân thành. Phùng Thiệu Phong đã lặng lẽ đáp lại bằng ánh mắt, bằng nụ cười, bằng ký ức chưa từng phai. Dù tương lai có thế nào, thì với người hâm mộ, tình yêu của họ đã trở thành một thiên tình sử đặc biệt, nơi mà sự hối tiếc, nhớ nhung và cả hy vọng hòa quyện thành một giai điệu không bao giờ lụi tắt.